Trong vòng đời sinh học, mèo cái khi đạt 5 đến 9 tháng tuổi bắt đầu có khả năng mang thai. Ở đa số động vật, thời hoạt động sinh sản và mang thai phần lớn vào mùa xuân. Nhưng thời gian mang thai của mèo có thể vào bất kỳ thời gian nào trong năm. Thời gian mang thai của mèo vào khoảng 56 đến 71 ngày, trung bình kéo dài khoảng 67 ngày. Giống mèo là loài có khả năng sinh sản tương đối cao. Một năm có thể đẻ từ 2 đến 3 lứa mèo con. Trung bình một lứa, mèo có thể đẻ được 3 đến 6 con. Tùy thuộc vào từng giống mèo mà số lượng này cũng có thể cao hoặc thấp hơn 1 đến 2 con. Mèo con là những con vật rất dễ thương. Mèo con mới sinh ra chỉ nặng khoảng 100 gram. Mèo con đòi hỏi một chế độ ăn kiêng, ăn nhiều calo và cần chứa nhiều protein hơn chế độ ăn của mèo trưởng thành. Mèo con mồ côi cần uống sữa khoảng từ 2 đến 4 giờ. Mèo con thường không thể tự làm gì ở độ tuổi này. Mèo mẹ cho chúng ăn, giữ chúng bên cạnh để sưởi ấm, vệ sinh cơ thể cho chúng bằng lưỡi thô ráp. Những hoạt động duy nhất của các bé mèo là bú sữa mẹ, ngủ và thải chất thải. Mắt mèo con bắt đầu mở và sẽ mở hoàn toàn vào khoảng thời gian từ 9 đến 14 ngày tuổi. Thời gian đầu, mắt của tất cả mèo con đều sẽ có màu xanh. Lúc này, mắt của mèo vẫn còn rất yếu. Vì vậy, chúng chỉ hé nhỏ và tránh tiếp xúc với ánh sáng mạnh. Khoảng thời gian này cũng là lúc khứu giác bắt đầu phát triển. Mèo sẽ kêu khi ngửi thấy mùi lạ. Vào tuần tuổi thứ 3, các ống tai sẽ hoàn toàn mở và khả năng nghe cũng như ý thức của mèo con vẫn đang phát triển. Tuy nhiên, mèo con có thể giật mình với các âm thanh lớn. Mèo sẽ tập trung làm quen và tương tác với nhau, khám phá môi trường xung quanh ổ. Khi được 4 tuần tuổi, mèo con sẽ học cách đứng và bước đi, dùng đuôi để giữ thăng bằng. Khứu giác lúc này đã phát triển hoàn toàn.
thứ 5, mèo có thể ăn các loại thức ăn khác ngoài sữa mẹ, huấn luyện vị trí đi vệ sinh. Sang tuần thứ 6, mèo con có thể chạy, vồ, nhảy và chơi đùa với các bé mèo khác hoặc con người. Chúng ta có thể bắt đầu giao tiếp với mèo con thông qua các cử chỉ đơn giản. Mỗi một loài động vật có hình dáng, kích thước, âm thanh và tập tính khác nhau. Video này hãy cùng tìm hiểu về khối lượng các loài động vật nông trại, động vật hoang dã các bạn nhé. Con ngựa. Ngựa là loài gia súc ăn cỏ, thường được con người dùng để phục vụ nhu cầu di chuyển, thổ hàng. Các giống ngựa nhỏ, cây
cân nặng từ 350 đến 500 kg. Còn các giống ngựa chuyên dùng để cưỡi, để lấy sức kéo sẽ nặng hơn, từ 600 đến 1000 kg. Con voi. Hiện nay, voi là động vật to lớn nhất sống trên cạn. Voi đồng cỏ châu Phi là loài lớn nhất trong số các loài voi. Con đực khối lượng cơ thể từ 5,2 đến 6,9 tấn. Còn voi cái khối lượng cơ thể từ 2,6 đến 3,5 tấn. Voi châu Á nhỏ hơn một chút. Còn voi rừng châu Phi là loài nhỏ nhất. Con đực chỉ nặng 1,7 đến 2,3 tấn. Con bò. Cân nặng của bò phụ thuộc vào mục đích của chúng. Bò nuôi lấy thịt sẽ to hơn bò sữa. Bò đực cũng sẽ nặng cân hơn bò cái. Thông thường, bò đực nặng khoảng 650 đến 850 kg. Một con bò đực chuyên lấy thịt trưởng thành nặng khoảng 700 đến 1 tấn. Bò sữa nhẹ hơn, cân nặng khoảng 300 đến 500 kg. Con lợn. Giống lợn lớn nhất như lợn lòi có thể nặng hơn 1 tấn. Lợn rừng Trung Quốc nặng khoảng 900 kg. Với lợn nhà do con người nuôi sẽ có khối lượng nhỏ hơn nhiều. Tùy vào giống mà cân nặng của chúng khi trưởng thành từ 200 đến 250 kg. Những con lợn nái đôi khi có thể nặng hơn 300 kg. Con gà. Gà ban đầu là giống chim hoang dã. Hiện nay, gà là gia cầm được con người nuôi nhiều nhất. Gà trống sẽ nặng hơn gà mái. Thông thường, một con gà trống sẽ nặng từ 2,5 đến 4 kg. Gà mái thường dao động từ 1,5 đến 2,5 kg. Con mèo. Tùy vào giống mèo mà cân nặng của chúng cũng khác nhau. Như mèo lông ngắn Anh từ 6 đến 8 kg. Mèo Ba Tư từ 3 đến 5 kg. Mèo Seppy từ 4 đến 9 kg. Mèo Maine Coon từ 4,5 đến 11 kg.
đời sống của con người. Một con vật dễ thương mà ai cũng yêu quý. Video này hãy cùng tìm hiểu về những con mèo các bạn nhé. Mèo là loài động vật bốn chân thuộc lớp thú và rất hiếu động. Thời gian ngủ trong ngày của chúng rất nhiều, trung bình khoảng 13 đến 20 giờ trên một ngày. Mèo là loài động vật sinh sản đơn tính, mang thai trong 3 tháng. Mèo đẻ rất nhiều lứa, mỗi lứa đẻ từ 3 đến 4 con. Mèo có thể nhảy cao và chạy nước rút rất giỏi. Ngoài ra, khả năng săn bắt con mồi của chúng cũng rất tốt. Hiện nay, người ta biết mèo nhà có trên 30 dòng khác nhau và cách phân biệt rất dễ dàng là chia chúng ra làm hai nhóm, nhóm lông ngắn và nhóm lông dài. Mèo có trọng lượng nặng khoảng 2,5 cho đến 7 kg. Cũng có một số loài nặng tới 12 kg như mèo Mancon. Cũng có một số loài mèo nhỏ bé chỉ nặng chưa tới 1,5 kg. Tuổi thọ trung bình của mèo vào khoảng 12 đến 19 năm. Chúng là loài động vật rất thông minh và có thể được dạy các động tác đơn giản như bắt tay, diễn xiếc, mở vòi nước. Thức ăn của mèo chủ yếu là thịt, cá, một số loài còn ăn cả rau xanh. Cấu tạo cơ thể của mèo rất đặc biệt, chúng đi lại rất nhẹ nhàng và chính xác. Chúng có tới 32 cơ riêng biệt điều khiển tiếng động. Vì vậy, mèo thường hay vểnh tai lên. Nhờ tính năng như vậy, mèo có thể quay một hướng rồi vểnh tai theo hướng ấy. Hầu như mèo có tai thẳng vểnh cao lên, rất hiếm một số giống mèo có tai cụp xuống. Nhiệt độ bình thường của mèo là 38 đến 39 độ, ấm hơn một ít so với con người.
tim của chúng đập 140 lần trong vòng 1 phút, đập gấp 2 lần so với nhịp tim con người. Mèo có tầm nhìn rất tốt vào ban đêm và kém vào ban ngày. Mắt của mèo có một dải thị giác. Chúng có thể phân biệt các màu sắc khác nhau ở cự ly gần nhưng không quá rõ ràng. Mèo có thể nghe được âm thanh ở độ cao lớn hơn. Chúng còn có thể nghe và cảm nhận âm thanh còn tốt hơn cả chó. Khứu giác của loài mèo rất mạnh, mạnh gấp 14 lần so với con người. Số lượng tế bào khứu giác ở mũi của loài mèo nhiều gấp đôi. Mèo có thể ngửi những mùi vị mà con người chúng ta không nhận được. Bản tính của loài mèo là thích leo trèo, vì vậy khả năng bám của chúng rất tốt. Chúng sẽ dùng móng vuốt để leo trèo, ít khi bị ngã vì kiểm soát độ thăng bằng khi tiếp đất bằng hai chân trước.